biệt là không nên va chạm về tôn giáo và chính trị. Trong dọc đường, tất cả cảnh sát ở dọc đường gọi điện đến, sau rồi ngoại vụ đến. 21 mét, dài 21 mét. Đang lên đó. Đang lên. Cái điện áp mùa này nó phải lên. Vâng, xem ra cái giải pháp sạc cho nhiều xe tại Trung Quốc không hề đơn giản chút nào. Rồi. Đi luôn. Bây giờ là ngày thứ 3 của cái hành trình chính của đoàn BF8 đi Tây Tạng. Và đối với cá nhân mình thì nó là ngày thứ 7, vì mình xuất phát trước 4 ngày. Thì hiện giờ thì mình vừa mới qua cửa khẩu Boten của Lào, bây giờ đang tiến vào cửa khẩu Mohan của Trung Quốc để nhập cảnh vào Trung Quốc. Để sơ bộ thì người vẫn khỏe, xe cũng vẫn khỏe. Nhưng mà hôm qua trải qua 300 km đường Lào thì tốt nhất là lúc nào đấy cũng phải kiểm tra sơ bộ xe cộ tí, vì nói chung đường bên Lào nó chỉ có 2 loại đường thôi, một là đường xấu và thứ hai là cái loại đường rất xấu. Thì hôm qua thì mình được đi ở trên cái đường, hôm qua mình đi ở trên cái khúc đấy nó không gọi là đường, không xếp nó được vào gọi là xấu hay không xấu. Nhưng mà cơ bản thì mọi thứ vẫn tốt. Nhiệt độ ngoài trời đang tầm khoảng độ 24-25 độ, rất mát mẻ, có nắng nhẹ nhẹ, khá là người rất dễ chịu. Xe thì mình có thể xuống ạ. Xe thì ok, nhưng mà bây giờ chỉ còn có 8% pin thôi. Qua cửa khẩu chừng mấy trăm mét thì có trạm sạc nên là cũng không có vấn đề gì. Cơ bản là cũng khó khăn, vất vả, nhưng mà đến đây là coi như ổn được cái khúc đầu của hành trình, bắt đầu chuẩn bị bước vào đất Trung Quốc. Vậy thôi, mình sẽ update thêm sau. Em đang chưa biết là thanh toán tiền kiểu gì. Nhưng mà đâu như nào? Tức là bắt đầu sạc như nào? Đây là lần sạc đầu tiên trên đất Trung Quốc của anh em chúng tôi. Hồi hộp quá. Đây là anh Cường, hướng dẫn viên du lịch người Trung Quốc của chúng tôi. Anh ấy đang hỗ trợ về làm thủ tục thanh toán trên Alipay. Bây giờ cứ cắm vào xem nó báo sao nhỉ? Quét này. Đấy, quét đây. Quét cái này luôn đúng không? Không thèm ghi công suất luôn, chẳng biết là bao nhiêu. Cái súng này nó bảo là chưa đến nơi, chưa đến nơi. Nhảy chỗ. xuống. Cái này thôi. Bây giờ lấy một cái cổng chuyển khác đi để hai cổng chuyển khác nhau. Lần này chúng ta sẽ thử tắt máy xe xem có sao được không. Lên rồi. Bây giờ là sạc được ở thằng Sinopec, nhưng mà ở Trung Quốc thì còn rất nhiều những thằng khác làm chạm sạc. Để sạc những thằng khác nó cũng lại đòi số điện thoại Trung Quốc. Tình hình hiện tại đang rất là căng. Thực ra là một xe của anh Giang đã sạc được rồi, nhưng cái xe đó sử dụng cái số tài khoản của người Trung Quốc là anh Cường, hướng dẫn viên, là lúc đó thì một số tài khoản của Trung Quốc đấy đã đăng ký được và làm tiền. Thì tài khoản Alipay thì có khá nhiều rồi, nhưng phải làm tiền và số điện thoại Trung Quốc rồi là biển số xe thì xe anh Giang đã thông. Bây giờ muốn sử dụng cái điện thoại và cái số điện thoại của anh Cường để đăng ký và sạc luôn cho xe tôi thì hiện tại vẫn chưa được. Nhưng sau 4 lần thử nghiệm vẫn chưa được. Bây giờ chắc có lẽ phải kiếm cái người có số điện thoại Trung Quốc mới sạc được.
rất nan giải. Như vậy là vấn đề ở đây bây giờ chỉ còn nằm ở cái khâu thanh toán thôi. Và như mọi người đã biết là đây là một cái hệ thống của Sinopec. Thế còn hệ thống Trung Quốc thì chắc là rất nhiều rằng Sino khác nữa, Pech biết gì khác nữa. Cho nên là có lẽ là mỗi một cái hệ thống này chúng tôi lại phải cài một cái app. Có lẽ thế. Kết quả cụ thể như nào các bạn tiếp. Trước khi qua đây thì cứ nghĩ là có cái Alipay có tiền ở trong tài khoản thì quét là sạc rồi. Mà hóa ra là bên này nó có rất nhiều đơn vị cung cấp trạm sạc và mỗi một thằng nó lại đều cần một cái app riêng. Và cơ bản là nó lại yêu cầu mình đăng ký xe, biển số xe cái gì đấy. Thì xe thì mình có biển số xe cũng có luôn. Nhưng mà lại cần cái số điện thoại Trung Quốc. Mà cái số điện thoại Trung Quốc thì phải nói là cực kỳ nhiêu khê. Người nước ngoài nói chung là không đăng ký số điện thoại Trung Quốc được. Nên bây giờ đang ở đây anh em đã sạc được rồi, có ông hướng dẫn viên đăng ký cái app bằng số điện thoại của ông ấy để sạc cho các xe, nhưng mà không thể nào mà cứ túm ông ấy suốt được. Nhưng phải tính một cái phương án nào đấy để giải quyết cái vụ này. Thì nói chung là cái này thì cũng là lần đầu, ai cũng ở đây anh em toàn lần đầu cắm sạc xe thông qua Raptor, cũng là lần đầu sạc xe ở Trung Quốc. Mà với kể cả mấy ông hướng dẫn viên thì cũng là lần đầu dẫn một cái đoàn xe điện luôn, cho nên là không ai cũng bơ ngỡ cả. Cứ để xem nào, thử xem rồi mới biết được. 石化易电为您服务，请扫码或刷卡开启充电。你用支付宝就可以啊。 5块10块的。 Ok, như vậy là xe của anh Minh đã sạc được rồi. Chưa, Xanh rồi mà. đỏ mới là được. Đấy, đang lên á. Đang Tức lên là á. cái điện áp mùa này nó phải lên. Được. Cái này được rồi. Quy là. Cái điện áp mùa này nó phải lên rất là cao. Chắc chắn là phải lên là đúng rồi. Đấy rồi. Vâng, xem ra cái giải pháp sạc cho nhiều xe tại Trung Quốc không hề đơn giản chút nào. Hiện nay chúng tôi cả 4 xe đã sạc được rồi, nhưng để sạc được 4 xe như thế thì chúng tôi phải nhờ tới 4 người Trung Quốc khác nhau để họ quét và thanh toán cho. Cho nên là bây giờ mình thử tìm hiểu xem, biết đâu là có cách thêm xe vào cái đăng ký đấy mà mình chưa biết thì nó hợp logic hơn chứ. 请问一下，谁要加水？ Ví dụ như là kinh doanh vận tải chẳng hạn, đúng không? 谁要加水？ Không cái nhà có một cái xe. Cái tiền này thì là không thể giải. Này, bữa đầu tiên ở Trung Quốc. Đây là bữa đầu tiên ở Trung Quốc thì chúng ta có thể nhìn thấy một số món này như là đậu hũ này, trứng này, trứng sốt, cà chua này, rồi là có món thịt nấu với đậu gì đó. Thịt đà điểu này, đây là sư tử biển này. Đây là con cá này cũng phải ngon này. Đây, bước đắng hay là khổ qua đây. Rồi tiếp đến là cái món Ăn khói xào. tai hun khói xào. Và cái món cũng thân thuộc đó là món củ cà rốt với cả củ cải thì phải. Khoai chứ. Chắc là khoai không biết gì đó. Canh củ quả. Với Canh cả khoai, cà rốt. cà tím với cà đậu với xào ớt. Đấy. Anh nghe đây là củ từ với cả Về cơ bản là những món cũng khá là thân thuộc và ngon. Thôi, còn này nè. Đang phân cho chừng này làm những cái chiều này. để người ta đăng ký. App AMAP rất là hiện đại của Trung Quốc. Đến mỗi trạm là mình lại phải đưa một lần. Đúng rồi. Vào này mình đưa. Nhập luôn cái biển số của mình. Rồi, di chuyển thôi ạ. Đường quá là đẹp. Sau khi đi qua đoạn Lào thì tôi không tin là có thể có đoạn đường đẹp như này.
lái nó không quen. Đây nó hầm cũng nhiều vô kể luôn. Hôm nay phải nghĩ ra 270 cây. Nam Quốc sợ không đủ pin để đến đích. Làm gì mà không đủ pin. Nhớ là đi ra khỏi chỗ trạm thu phí. Bây giờ mình làm gì hả anh Trung? Giờ ở đây mang hộ chiếu này, bằng lái với đăng ký xe xuống thì họ sẽ cấp cho mình một cái bằng lái tạm. Ở bên Trung Quốc này họ không có dùng cái bằng lái có tiếng Anh của Việt Nam mình, nhưng mà họ sẽ dựa vào cái bằng lái Việt Nam để họ cấp cho mình một cái bằng lái tạm có thời hạn trong vòng bao nhiêu ngày đấy, chắc khoảng 30 60 ngày gì đấy. 3 tháng. 3 tháng luôn. 3 tháng. 90 ngày. Nếu mà mình đi được là tháng sau mình đi là mình vẫn dùng được. Ok, chiếu này. Bằng lái và giấy tờ xe. Đăng ký đăng kiểm thì nói chung là về mặt thủ tục ấy thì đi qua Trung Quốc thì chúng ta sẽ có được cấp một cái biển số tạm. Biển số này thì chúng ta có thể gắn ở trên kính hoặc là cứ nhét ở trong xe cũng được. Lúc nào đi đến mấy cái trạm thu phí thì mới cần đưa ra cho họ ấy. Và biển số xe với cả bằng lái. Thì bằng lái thì ở Việt Nam thì phải đổi bằng lái tạm. Thì đây cần 3 cái thứ này để làm bằng lái tạm. Xuống cái đã. Người ta phải kiểm tra xe một. Chạy xe, có xe chạy 10 lần nhỉ? Chạy 10 lần mất công. Chạy xe thử xe không. Ngày xưa là phải đăng kiểm như mình. 它警示作用，它有好多失礼、超速、酒驾、醉驾都有。 Đây là vượt quá tốc độ này, say rượu này. Mà từ Đích Khánh đi vào Tây Tạng thì chúng ta sẽ đi tuyến đường 318. Thì tuyến đường 318 này gọi là tuyến đường đẹp nhất Trung Quốc và nhiều người là rất mong muốn được đi, cho nên chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều xe đi trên đường. Trong đời một lần đi 318. Thế nhưng mà nhiều người châu Âu ở Trung Quốc nó quy định không phải ai cũng vào được Tây Tạng, là xem quan hệ của hai nước, ngoại giao của hai nước. Ví dụ người Đài Loan đi là không đi được. Có lần đi 2 ông Đài Loan để bỏ bao nhiêu tiền để tham gia cũng không đi được. Vì quan hệ mà. Xong nhiều nước không đi được, nhưng mà người ta ước mơ được đi trên tuyến đường 318 vì 318 này là đường quốc lộ, là từ Vân Nam và qua một phần của Tứ Xuyên và đi qua lên đến Tây Tạng. Hai bên đường cảnh quan rất là lạ và rất là đẹp. Đặc biệt là những cái núi tuyết này, hoặc là lúc thì cảm giác mình đi trên ngọn núi thì cảnh quan đẹp. Nhưng mà đường 318 cũng rất là phức tạp. Làm sao thì xe nhiều, xe tải nhiều, xe con nhiều, xe tự lái cũng nhiều, xe nội địa cũng nhiều. Có lần Hùng đi xe đông hơn như là ở trong thành phố, tắc đến nửa đêm thôi, bây giờ thì đỡ rồi. Và đặc biệt là không nên va chạm về tôn giáo và chính trị. Thì vào Trung Hoa, bất cứ chúng ta khi đăng trên mạng, đăng Facebook hoặc đăng bất cứ một cái mạng gì ở Trung Quốc đều có cảnh sát mạng. Cho nên đã từng bị dính là ông Mai Triều Nguyên là đăng ở trên cái Facebook nhưng mà lại để cái cờ Tây Tạng. Cho nên là về sau là coi như cảnh sát dọc đường đuổi theo. Nếu mà phát hiện ra ấy, cảnh sát mạng nó phát hiện biết ngay trong là đội xe này, đội xe nào và ai đang dẫn, công ty nào tổ chức. Bọn chị làm cực kỳ mệt, là trong dọc đường tất cả cảnh sát ở dọc đường gọi điện đến, sau rồi ngoại vụ đến khi cái ông Mai Triều Nguyên về đến đây còn phải gọi đến đây, gần như là kiểm tra hết và tất cả tay lăn hết cả mắt cả các thứ, mọi thứ. Tức là trong 20 năm nay không phải vào Trung Quốc nữa. Kinh khủng nhỉ. Bởi vì Tây Tạng này, Tân Cương này, Trung ương đổ ra rất nhiều tiền, nó gọi là phí duy ổn, tức là duy trì ổn định. Cái phí ấy để nó không bị nội loạn, không bị nội chiến thì cái phí nó không biết là bao nhiêu tỷ để nuôi hàng năm. Cho nên là ở Tây Tạng ấy, khi mà dính đến Tây Tạng, dính đến chính trị hoặc dính đến tôn giáo, tiền không thể nào giải quyết được. Thì cái sự phản ứng cao nguyên sẽ càng giảm đi. Phản ứng cao nguyên ít hay nhiều, 100% người đều có.
Chẳng qua là ít hay nhiều thì sẽ có kiểu như tức ngực này, đau đầu này. Còn một vấn đề bí quyết nhất, táo bón. Có cái đoàn nào đi. Thế cho nên là bên hải quan bảo chúng tôi báo quan, bên hải quan, bên báo quan ấy bảo chúng tôi cũng rất là bất ngờ khi báo quan, hải quan yêu cầu chúng tôi làm rất nhiều bảo lãnh vì là chưa có xe điện nào vào, nên ở trong nó không có cái danh mục để mà tức là tham khảo để mà xem luôn. Cho nên đây là một sự thử thách đầu tiên là chúng ta đã trải qua là quét mã để nạp tiền. Thôi. Đốt vào thôi. Đốt pháo để chúng ta khởi đường. Ở Trung Hoa là đốt pháo ấy là khi mà khai trương này hoặc là khởi sự một cái sự kiện gì lớn ấy là để dành cho mọi thứ thuận buồm xuôi gió. Rồi vỗ tay. Cảm ơn chị Yến. Màn này là gọi là màn kéo pháo. Màn kéo pháo. Để ở đằng trước xe không? Cùng đấy. Như nào hả chị? Thế là như nào hả chị ơi? Anh pháo dài bao nhiêu mét anh ơi? 21 mét, dài 21 mét. Rồi, mấy anh em vừa bị cảnh sát kiểm tra vì đi xe đẹp quá, nó dừng lại hỏi mua xe ở đâu. Bây giờ mới biết rồi. Cô ơi, chia sẻ tại sao mà em lại tìm ra cách sạc cái xe này được không ạ? Tại vì là ban đầu em thấy ở trên cái súng sạc là có mã QR thì em nghĩ rằng là có thể quét thử bằng Alipay. Thế quét thử Alipay thì đúng là được thật, nhưng mà theo đúng quy trình của những lần sạc trước thì tắt xe để cắm sạc thì em thấy rằng là cái đèn vàng của cổng sạc của xe mình ấy thì là nó mất khoảng 1 phút. Thì em nghĩ rằng là có khả năng lỗi từ xe mình hơn chứ không phải là từ trụ sạc. Bởi vì nếu là trụ sạc lỗi như mọi lần thì cái đèn nó chỉ sáng khoảng 20 giây sau đó nó chuyển sang đỏ. Nhưng lần này sáng hẳn 1 phút nó mới đỏ thì nghĩ rằng là tại xe. Thế thì thử bật xe lên xem sao. Thế không ngờ bật xe lên thì được, thì em thì được rồi đấy. Ngày thứ 3 của chúng tôi sắp sửa khép lại và xem ra mọi việc cũng đang đi vào quỹ đạo. Cái việc sạc nó đã tiến bộ hơn. Buổi sáng chúng tôi gặp khó khăn rất nhiều và phải nhờ toàn bộ những người khác để hỗ trợ. Trong khi đó buổi tối nay chỉ còn 1 xe duy nhất cần hỗ trợ, còn lại 3 xe là chúng tôi tự loay hoay và có thể tự sạc được. Như vậy là việc thông quan là thuận lợi, việc sạc xe cũng bước đầu gần như là chúng tôi đã có những cái hướng đi sáng sủa hơn, và hy vọng những ngày tới chúng tôi sẽ giải quyết dứt điểm cái vấn đề sạc để an tâm tiếp tục hành trình với những cái chinh phục cái điểm mới.
Cái 30 thì không tốt nhưng mà nếu Thanh toán xong cái nó báo là đang kết nối bên xe là em Không phải mở xe, đóng xe. Em mở xe là tắt xe. tức là như này, xe phải tắt nhá, sau đó là quét mã, tức là cắm cái adapter vào thì nó sẽ lên mã, thì mình quét mã xong rồi qua 1-2 bước thanh toán tiền, thì xong cái bước cuối cùng á, là cái bước thanh toán tiền xong á, nó hiện thông báo là đã thanh toán thành công á, thì mình bật cái adapter lên, cắm luôn, cắm vào xe, mở khóa xe, cái xe nó kết nối với ăn một phát ăn liền. Như vậy là đến lần sạc thứ 3 thì chúng tôi dùng từ tiến bộ hơn, đã tiến bộ hơn rất nhiều, bởi vì lần đầu chúng tôi cần tới 4 cái số điện thoại, 4 người Trung Quốc để hỗ trợ. Lần thứ 2 tối qua thì chúng tôi cần có 1 người, và trong cái buổi sạc trưa nay lần thứ 3 thì chúng tôi có không người Trung Quốc nào, có nghĩa là chúng tôi đã tự chủ sạc được ở cái trụ sạc, một cái hệ thống tôi không biết rằng là tên nó là gì, nhưng mà hệ thống này qua search tìm kiếm thì nó là một hệ thống cũng rất là lớn về trạm sạc ở Trung Quốc, thì chúng tôi khá là yên tâm. Bên cạnh cái này nó phải tương đương với Sinopec. Đấy, còn hôm qua là Orange Energy thì cũng khá là phổ biến, nhưng ở khu đô thị thôi, chứ còn ở trên đại lộ cao tốc thì những cái trụ sạc như này hoặc là Sinopec mới phổ biến. Thế thì gần như tới lúc này thì chúng tôi đã tự tin, hy vọng rằng có thể bao quát và có thể sạc được rất nhiều địa điểm khác nhau ở Trung Quốc.